Đây là một biểu diễn nghệ thuật của các vũ công Tây Ban Nha trên núi Bà Nhà với điệu nhạc flamenco sôi động mà chúng tôi khó thể rời mắt, rất nhịp nhàng. Đây là điểm xuất phát để đi lên Bà Nà Hills, đường lên tiên cảnh. Ở đây các bạn sẽ thấy những tiểu cảnh rất là đẹp. Từ năm 1901, Bà Nà, người Pháp muốn tìm khu vực ở miền Trung Bộ, một vị trí như Đà Lạt, Sapa hoặc Tam Đảo để nghỉ dưỡng. Nhiệm vụ được giao cho đại úy De Bay và thế là Bà Nà được chọn. Đến năm 1919, luật sư Bason là người đầu tiên xây dựng nhà nghỉ ở Bà Nà. Và năm 1923, De Bay cho xây dựng hầm rượu ở Bà Nà. Tuy vậy, những năm trước năm 1945, Bà Nà không phát triển lắm, có lẽ do địa hình không thuận lợi cho giao thông. Từ năm 1945 đến 75, vì một số lý do Bà Nà gần như bị bỏ phế. Nhưng sau 75 có vài thay đổi. Nhưng chỉ đến khi năm 2007, thành phố Đà Nẵng giao cho tập đoàn Sun Group đầu tư thì Bà Nà biến đổi hẳn. Các công trình dịch vụ du lịch ra đời như khách sạn, nhà hàng, cáp treo. Bà Nà đã trở thành điểm du lịch nổi tiếng của Quảng Nam và Đà Nẵng. Bạn đang đi vào một không gian châu Âu với hội chợ thời Trung Cổ, làng Pháp, các phù điêu thời cổ đại, kèm với không khí mát mẻ như ở châu Âu. Đây là Medieval Fair, là hội chợ thời Trung Cổ. Bà Nà cao 1487 m, nhiệt độ trung bình là 18 độ C quanh năm. Hôm tôi đến là mùa hè thành thử, nhiệt độ khoảng 27-28 độ C, tương đối khá nóng. Ở đây có những cái tiểu cảnh rất đẹp. Bạn đang nghe một bản nhạc Pháp. Đây là chúng ta đi vào ngôi làng Pháp. Mặc dù ở đây là những cái tòa lâu đài phải nói rằng là dạ cổ, vì thực sự nó chỉ xây khoảng 10 năm trở lại đấy thôi, nhưng nó rất ấn tượng. Ở đây gần như là cái quảng trường trung tâm và có biểu tượng của Sun Group. Các bạn thấy đó, một cái quả cầu màu vàng, xung quanh là các lâu đài của thời Trung Cổ. Tuy nhiên đó là giả cổ mà thôi, nhưng dù sao là rất là ấn tượng. Ở đây có những cái nhà hàng đặc trưng của từng vùng miền. Ở đây có một cái trò chơi mà cho những người ở ngoài đi vào thuê và hoạt động, nó cũng khá dễ thương. Và tôi đã tiếp xúc với một người bạn. Như vậy thì em làm đây là chỉ có thuê em hay là em đây là chỉ quay của em? Không, phải là quay của em là phải như là nhưng mà cái cây nó hấp cái gấu em đó, đúng rồi. Cảm ơn rồi. Chúng tôi đến một không gian khác cũng rất là thơ mộng. Ở đây có những cái ga người ta làm giống như ở bên châu Âu. Hôm tôi đến, một cái đội biểu diễn của người Tây Ban Nha rất nổi tiếng, giống như là văn hóa đặc trưng của họ nhảy về đấu bò, và các bạn thấy các điệu nhảy cùng với nhịp điệu flamenco rất nổi tiếng. Hình ảnh của những cuộc đấu bò. Mời các bạn xem tiếp.
Cầu vàng tháng 6 2018, cầu vàng Golden Bridge ra đời, tạo thêm điểm nhấn cho Bà Nà. Để dễ hiểu, cây cầu thường bắc qua sông, nhưng ở đây cây cầu nhô ra như một cánh cung từ vách núi, có nghĩa là hai đầu nối với vách núi, và thân cầu là cánh cung chìa vào khoảng không, và phía dưới là hệ núi khá thơ mộng. Chúng tôi đi bộ trên con đường ở cầu khoảng 3 mét, và ai cũng đến vị trí này để check-in. Các bạn thấy cái bàn tay khá lớn so với con người của chúng ta. Và đây là cái vị trí mà tôi thấy cả Việt Nam và quốc tế đều đến để check-in, coi như một lần đã đến Bà Nà. Vị trí này có lẽ là check-in đẹp nhất vì thấy cả hai bàn tay. Hình như ai cũng đến đây và tôi cũng vậy. Một vũ điệu với trống rất là sôi động cho các nghệ sĩ của Tây Ban Nha vừa Nam mà được biểu diễn. Đây là vị trí mà ai cũng phải đến, đó là hầm rượu Đề Bay. Chúng tôi đang đi vào và các bạn sẽ nghe cô hướng dẫn viên hướng dẫn về lịch sử của hầm rượu này. Không khí nó sẽ mát và hơi ẩm một xíu, bởi vì đây là một cái đường hầm được đào xuyên vào lòng của núi đá. Nó khác biệt so với những cái hầm rượu ở châu Âu ấy, thì là đa số hầm rượu ở châu Âu sẽ được đào sâu vào lòng đất, nên là cái hầm này á, nó vì nó được đào xuyên vào lòng của núi đá nên nhiệt độ của nó là sẽ dao động từ 16 cho đến 20 độ C. Nó khá là mát nè. Và đây là phần trung tâm của hầm rượu, thì anh có thể tham quan chụp ảnh, sau đó em sẽ được đi tiếp ạ. Ok. Đây mình vẫn có thể bán Dạ, ở trên này bọn con một comment nếu như thích mua ạ. Rồi. Cho hỏi vài câu, mình có thể mua cái chai đúng không? Dạ, mình có thể mua chai hoặc là gì đó ạ. Và có thể uống ở đây luôn không? Dạ. Dạ hả? Dạ. Như vậy cô là người phục vụ ở đây hả? Dạ. Cảm ơn. Như vậy còn chúng tôi được uống rượu uống ở đâu vậy kia hả? Dạ, mình đi thăm quán mình cuối thăm rượu. Tôi không thì cho hả? Buổi vẽ mình sẽ được tặng một vị. Kiểu như là nó cũng lâu rồi nên là cái hầm này nó cũng phải gọi là nó cũng có xuống cấp ấy, nên khi mà bọn em tu sửa lại là làm cái cột này để nó kiên cố và chắc chắn hơn. Dạ, để đảm bảo an toàn cho khách tham quan ạ. Quay giờ mà đi là mình phải làm lại. Dạ. Nhưng còn nó từ có năm 1923 đến giờ luôn những cái Đây, này cái này thôi ạ. cái vỏ xung quanh đó hả? Dạ. với là cái cách thiết kế nó chia phòng lại như hồi xưa. Dạ, nhưng mà gỗ là phải lắc lại. Dạ. Hỏi thêm cái này, ví dụ như đây ngày xưa hầm rượu là mình không rành với cái rượu lắm, nhưng mình thứ đó người ta vô đây người ta uống luôn hả?
Dạ, thì trong hay là này, chỉ dự trữ cái thôi hộp chứ? này là người ta dùng để cất trữ rượu. Ở mình tiến lui sau mình sẽ thấy được những cái hốc rượu. Và ở đây á là khi người ta cất trữ ở hốc, và khi nào mà có khách quý là đem ra đại tiệc ở phần trung tâm là ở đây ạ. Dạ, thì tiệc tế lên được đây á nó cũng ít người lắm chứ không thể nào mà lên đông như là bây giờ được. Phương tiện lên đây nó cũng khói, nên thành ra là dự tiệc được ở trong này, trong cái hầm này thì cũng là những cái ông lớn, và đa số các cái buổi. Đây là hốc lớn thứ nhất ạ. Hốc này là của ông Morin. Hiện tại thì gia đình mình di chuyển đang từ chân núi lên đỉnh núi mất tầm 15 cho đến 20 phút thôi. Nhưng mà ngày xưa người Pháp muốn lên được đây, người ta sẽ đi bằng kiệu này, bằng lửa. Những cái người mà giàu có hơn thì người ta có trực thăng ấy, người ta cũng có thể lên đây được. Nhưng mà chung quy lại là phải mất từ 3 cho đến 5 ngày nếu như cái thời tiết nó thuận lợi. Và ở Á là không thuận lợi lắm. Phương tiện di chuyển hồi đó nó cũng hạn chế. Thì ông Morin là một cái nhà tư nhân, ông vẫn quyết định là đầu tư và xây dựng ở trên đường bộ ấy, khá là Sapa hay là Tam Đảo ấy, thì họ nhận thấy các cái địa điểm đó nó khá là cách xa nhau. Vậy nên đại úy Tì Bay là người được giao nhiệm vụ lắp cái ngọn cống đó, và sau nhiều ngày tìm kiếm ông đã tìm thấy được bàn nhà. Và khi ông tìm thấy được bàn nhà rồi ấy, thì lúc đầu biết đến mãi đến bây giờ là 100 mét ạ. Dạ, trong này là có 14 mất và cũng 14 không? Dạ, mình nhìn bên trong cho em á là thấy có một cái khe đá. Thì cái khe nước này ngày xưa nó sẽ tạo rửa. Dạ, còn hoặc là rửa không có cũng là đá. Bên ngoài kia là có thêm cả rửa gỗ Úc nữa, sẽ có menu. Với một cái vé 100.000 thì chúng tôi được mời một ly rượu sau khi tham quan hầm rượu để bay. Vị trí này nhìn xuống vườn hoa Jardin de Moi rất là dễ thương. Và phía bên kia chính là tượng Phật ở chùa Linh Ứng. Ngồi vị trí này các bạn cảm thấy rất là nhẹ nhàng. Đúng rồi. Lại một vũ điệu Tây Ban Nha sôi động. Vườn hoa Jardin de Moi với rất nhiều chủ đề. Nó nằm sát với hầm rượu để bay và cũng gần với chùa Linh Ứng. Các bạn thấy đó, cái tiểu cảnh mà tôi cũng không hiểu hết ý nghĩa của nó. Và đây là ga Jardin, tức là cái ga tàu điện, tức là tàu hỏa leo núi để đi xuống. Cái vị trí của cái tàu cáp treo. Ba Na là một điểm đến du lịch nổi tiếng của Đà Nẵng. Tuy rằng bề dày lịch sử và văn hóa của nó không bằng các nơi khác như Đà Lạt, Sapa hoặc Tam Đảo ở phía Bắc, nhưng vị trí thuận lợi và khí hậu rất đặc trưng như châu Âu. Tôi chỉ ở lại đó từ sáng đến chiều, tham quan rồi trở lại Đà Nẵng. Tôi nghĩ là không đủ. Có lẽ cần thêm một buổi sáng uống cà phê trong tiết trời giá lạnh mù sương và buổi chiều hoàng hôn trên cầu vàng mới đủ cảm nhận hết vẻ đẹp, vẻ thơ mộng hoa nạ. Video đến đây chấm dứt, mong các bạn subscribe, ủng hộ, tạo động lực cho tôi làm tiếp những video mới. Cảm ơn.